Mọi người đừng mở cửa ra. Có gì đó lạ trong hành lang. Ngày đầu tiên đi học, khi tôi vừa bước vào ký túc xá số 444, đài phát thanh vang lên, quy tắc số 1 của trường. Đừng mượn thiệp mời màu đỏ. Không được soi gương trong ký túc xá sau 7 giờ tối. Không mở cửa sổ trong ký túc xá sau 7 giờ tối. Đừng thò đầu ra. 11 giờ tối phải tắt đèn. Không được sử dụng thiết bị điện tử sau khi tắt đèn. Nếu không, người quản lý sẽ đến ngay lập tức và tịch thu. 6. Ký túc xá sẽ không để bím tóc. 7. Người quản lý sẽ không đi giày thêu. 8. Sau 12 giờ đêm, nếu như nghe thấy hành lang có người thổi kèn, đừng để ý. 9. Sau 12 giờ đêm, không được rời khỏi tòa nhà. Cái quái gì vậy? Đừng nhận thiệp mời màu đỏ. Tôi đến đây để học đại học. Tôi nhận thiệp mời làm gì? Lúc khó hiểu, đài phát thanh phát ra một vở kịch. Bài hát này thật đáng sợ. May mà ký túc xá có người báo cáo. Lúc điền đơn tôi đã nhận ra 3 người họ rồi. Trong ký túc xá yên tĩnh một lát, chúng tôi nhìn nhau. Không khí có chút kỳ lạ. Một bên Lý Doanh Doanh, sợ hãi không thể không trốn sau lưng tôi, có vẻ hơi sợ. Lúc này một trong những người của Vương Gia Di cười. Cái gì? Các ngươi thật sự tin sao? Đây rõ ràng là có người đang lợi dụng phòng phát thanh để làm chuyện quỷ quái này. Không tin các người đi ngoài cửa sổ nhìn xem. Chắc chắn có những chàng trai đang nhìn trộm bên ngoài. Những thứ này tôi đã xem qua rất nhiều trên mạng rồi. Tôi đi đến cửa sổ nhìn. Chắc chắn rồi, chỉ thấy có 10 mấy thằng con trai đang đứng dưới lầu cười. Tôi nghĩ nụ cười của họ có chút không tự nhiên. Và tất cả đều đội một chiếc mũ tròn da dưa. Thật kỳ lạ, nhưng tôi không quan tâm quá nhiều. Tiếp tục thu dọn hành lý. Trong nháy mắt, màn đêm đã buông xuống rồi. Vương Gia Di không thông báo cho chúng tôi. Đã thanh toán hóa đơn giao hàng sushi hơn 400 tệ. Mặc dù tôi không muốn trả tiền, nhưng cũng không có cách nào khác. Nhưng vừa thanh toán không lâu, điện thoại của cô ấy đã kêu lên rồi. Hàng của bạn đến rồi, đưa đầu ra ngoài cửa sổ. Hãy cho tôi xem vị trí ký túc xá của bạn. Được. Lúc này Vương Gia Di cầm điện thoại di động đi đến bên cửa sổ. Sau 7 giờ tối, đừng mở cửa sổ trong ký túc xá. Đừng thò đầu ra. Lúc này não tôi hiển thị quy tắc này trong chương trình phát sóng vừa rồi. Tôi ngăn cô ấy lại và đề nghị tôi xuống cầu thang lấy hàng. Lúc này Lý Doanh Doanh cũng chủ động đi xuống cùng tôi. Vừa ra từ cửa sau của ký túc xá, tôi nhìn thấy một cậu bé mang theo một món đồ mang đi theo. Đứng đó, hắn ăn mặc kỳ lạ, đội mũ cạo da màu đen, chạy đường dài giống như người xưa. Tiểu Khiết, tại sao anh ấy lại ăn mặc kỳ lạ như vậy? Có phải là ca sĩ Burley không? Lý Doanh Doanh hỏi. Tôi còn chưa nói chuyện, cậu bé đó cầm đồ ăn mang đi đến. Đồng thời tôi thấy anh ta cầm một cái gì đó màu đỏ trên tay. Cảm ơn, tôi nhận hàng rồi quay lại bỏ đi. Tôi nhìn lại, cậu bé đó vẫn đứng đó nhìn chúng tôi. Lắc đầu thở dài. Tiểu Khiết, vừa rồi trông cậu như vậy có phải không tốt lắm không? Lý Doanh Doanh hỏi. Doanh Doanh, cậu đã quên quy tắc đầu tiên của chương trình phát sóng sáng nay rồi sao? Điều đầu tiên Lý Doanh Doanh suy nghĩ. Có vẻ như đã quên không nhận dây đàn màu đỏ rồi. Cái thứ mà thằng nhóc kia vừa cầm trên tay chính là thiệp mời màu đỏ. Mặc dù không biết có phải là trên đài phát thanh nói có phải hay không, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi lo lắng nhìn Doanh Doanh. Sắc mặt cô ấy đột nhiên thay đổi. Không phải, nhưng Tiểu Khiết là tớ rất nhát gan. Đừng làm tớ sợ, được không? Tớ cũng không biết thật hay giả, nhưng chúng ta hãy cẩn thận. Nhưng khi chúng tôi đến cầu thang đầu tiên, tôi tìm thấy bên ngoài cửa ký túc xá bên cạnh để một giá giày. Trên đó là một đôi giày thêu màu đỏ. Lý Doanh Doanh cũng nhìn thấy rồi. Tiểu Khiết, nhìn kìa, lúc chúng ta xuống hình như không có cái này. Tôi nhớ mình đã đi ngang qua đây, nhưng không nhìn thấy đôi giày thêu này. Tôi nhìn lên bảng số phòng ký túc xá, trên đó viết 3 chữ, phòng quản lý ký túc xá. Nó nhắc tôi nhớ 2 trong số các quy tắc tôi đã nghe trước đó. Người quản lý sẽ không để lại bím tóc, người quản lý sẽ không đi giày thêu. Nghĩ đến đây, đột nhiên cửa phòng ngủ phát ra tiếng động. Giây tiếp theo, cánh cửa mở ra một khe hở. Lúc đó tôi thấy một bàn tay thò ra từ khe cửa. Bàn tay trắng như ma, gầy gần như toàn da và xương, nhưng móng tay lại mọc hơi kỳ cục. Thoạt nhìn giống như một cây nho khô héo. Tay kia chậm rãi vươn đến giá giày ngoài cửa, lấy lại đôi giày thêu màu đỏ đó. Có gì đó không ổn. Giá giày rõ ràng được đặt ở cửa ký túc xá. Tay đưa ra bên trái là tay trái. Theo lý thuyết mà bàn tay đó không thể chạm tới vị trí của giá giày được, trừ khi... Nghĩ đến đây, tôi vội vàng kéo Lý Doanh Doanh chạy lên cầu thang. Cho đến khi lên đến tầng 4, hai chúng ta mới dừng bước. Lúc này chúng tôi đã thở hổn hển rồi. Tiểu Khiết, dọa chết tớ rồi. Tại sao bàn tay đó lại... Khi Lý Doanh Doanh muốn nói chuyện, tôi đột nhiên cảm thấy một thứ gì đó lạnh không thể diễn tả được sau lưng mình. Tôi quay đầu nhìn lại, đột nhiên giật mình.
Không biết khi nào, phía sau chúng tôi là một người đàn ông. Trông hắn không già lắm, tầm đâu đó đầu 30, đầu đội khăn choàng tóc, ngũ quan hài hòa, nhưng làn da của hắn ta lại có chút cảm giác sáng bóng. Giống như sơn một lớp, thứ giống như móng tay ở bên ngoài, trông hơi lạnh lùng. Hai người là người mới phải không? Hắn cười hỏi. Xin hỏi cô là, tôi là quản lý của các bạn. Cứ gọi tôi là chị Cầm. Tôi sống ở đây. Sau này các bạn có thời gian có thể đến tìm tôi. Lời vừa nói xong, hắn chỉ căn phòng bên cầu thang trên tầng 4. Tôi vừa nhìn, phía trên phòng viết 3 chữ, phòng quản lý ký túc xá. Người quản lý sẽ không để lại bím tóc. Hắn không có bím tóc. Hắn hẳn là quản lý của chúng ta. Lúc này tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Khiết sao có thể như vậy? Vừa rồi ở tầng 1, chúng ta rõ ràng nhìn thấy Lý Doanh Doanh mở to mắt nhìn tôi. Nhưng tôi đã kéo tay cô ấy, làm gián đoạn những gì cô ấy muốn nói. Bất kể chị Cầm dường như nhìn thấy gì. Hắn hỏi, sao thế? Bạn vừa ở tầng 1 sao vậy? Tôi vội vàng lắc đầu nói, không, chúng tôi suýt nhầm cửa ở tầng 1. Nhưng may mắn là cuối cùng đã tìm được. Tôi tùy tiện trả lời qua loa, vậy thì bạn phải nhớ đường cho tốt. Trường chúng ta quản lý rất nghiêm ngặt. Đừng xáo phạm nữa. Hiểu chưa? Chúng tôi biết rồi. Cảm ơn chị Cầm. Tôi kéo Lý Doanh Doanh, chạy về phía ký túc xá đi. Cho đến khi chúng tôi mở cửa ký túc xá, tôi mới dám nhìn lại. Lúc này chị Cầm lại nở một nụ cười kỳ lạ với tôi. Tôi nói hai người làm gì vậy? Đi lấy đồ ăn mà đi lâu như vậy, đợi tôi chốt đói à? Vừa vào thì Vương Gia Di nổi giận. Cô ấy đưa tay lên tầng thứ 2 trên bàn, hình như muốn lấy cái gì đó. Cô ấy muốn lấy gương. Tôi vội vàng chạy qua, một tay đoạt lấy tấm gương của cô ấy. Vốn là không kiên nhẫn, Vương Gia Di trực tiếp phát đến ngay tại chỗ. Vương Khiết, cậu đang làm gì vậy? Cậu có biết cái gương của tôi đáng giá bao nhiêu không? Nếu nó bị hỏng, cậu có thể đền được không? Sau 7 giờ tối, không được soi gương trong ký túc xá. Tôi đã nói quy tắc này. Tôi nói cậu có bị đen không vậy? Còn thực sự tin vào những quy tắc này, trả đây cho tôi. Vương Gia Di muốn ra tay cướp gương, tôi sống chót giữ lấy. Không ngờ Vương Gia Di lại tát vào mặt tôi một cái. Cái tát đập mạnh vào mặt tôi. Cô ấy dường như cũng không ngờ rằng tôi sẽ không trốn tránh. Vương Gia Di, cậu hơi quá đáng rồi đấy. Người luôn ít nói như Trương Thi Vận đã lên tiếng nói giúp. Cô ấy nắm lấy tay Vương Gia Di. Cậu buông tay tôi ra, cái đồ béo như lợn. Mặc dù Vương Gia Di đã cố gắng nói, nhưng sức mạnh của Trương Thi Vận rất lớn. Một tí cái đã ép cậu ta đến bên cạnh cửa sổ. Nghe được đối phương mắng cô ấy là lợn béo, Trương Thi Vận lúc đó đã thực sự nổi điên lên. Cái đồ rác rưởi nhà cô, tôi sớm đã nhìn không vừa mắt với cô rồi. Đừng dựa vào nhà mình có bao nhiêu tiền mà ở đây tác quái. Hôm nay cô đánh người rồi nên tôi phải quản. Trong khi hai người họ không ai nhường ai, đột nhiên từ phía trên truyền đến một tiếng hét. Ngay sau đó, tôi nhìn thấy một bóng người từ phía trên ký túc xá của chúng tôi rơi xuống. Tử Kỳ lúc này càng là truyền đến một trận hét lên Tử Kỳ. Tôi nhớ cái tên đó. Hôm nay khi báo cáo tại văn phòng sinh viên, tôi nhớ cô gái này đã đăng ký ngay bên cạnh tôi. Chẳng lẽ là cô ấy? Lúc này Vương Gia Di và Trương Thi Vận càng sợ hãi. Tôi và Lý Doanh Doanh vội vàng kéo họ trở lại. Có người nhảy lầu, báo cảnh sát đi. Điện thoại sao không có tín hiệu gì cả? Lý Doanh Doanh kinh ngạc nói. Tôi lấy điện thoại ra xem, quả nhiên là tín hiệu không có. Vừa rồi, Trương Thi Vận miệng run rẩy, mặt liền biến sắc. Thi Vận, vừa rồi cậu đã nhìn thấy gì? Trương Thi Vận sau khi trấn định thần lại nói. Vừa rồi tôi nhìn thấy trên đó có một bóng đen rơi xuống, dùng dây thừng kéo cô gái trên lầu xuống. Cái gì? Trương Thi Vận, cậu đừng đùa được không? Sau cảnh vừa rồi, mặt của Vương Gia Di đã bị dọa sợ phát hãi. Thi Vận chắc cậu ấy không đùa đâu. Bởi vì vừa rồi khi tôi và Doanh Doanh xuống lấy hàng mang đi, cũng gặp phải một số chuyện lạ. Sau đó, tôi đã kể lại tất cả những gì tôi đã gặp trước đó. Cái quái gì vậy? Làm thế nào lại gặp phải những chuyện vớ vẩn này vào ngày đầu tiên nhập học? Vương Gia Di tức giận đá vào chân ghế. Tiểu Khiết, chúng ta phải làm gì bây giờ? Tớ sợ quá. Tôi suy nghĩ, vừa rồi xảy ra một chuyện lớn như vậy, nhà trường hẳn là sẽ có người xử lý thôi. Tối nay chúng ta đừng ra khỏi ký túc xá. Ngày mai trong giờ học lại xem tình hình thế nào đi. Họ gật đầu đồng ý. Vì để đề phòng bất trắc, tôi dựa vào trí nhớ mọi điều được nói trên đài phát thanh hôm nay. Các quy tắc của ký túc xá đều liệt kê và dán lên tường. Sau khi ăn đồ ăn mang đi, bốn chúng tôi đến đi tắm cũng không dám liền trực tiếp lên giường. Tất cả các thiết bị điện tử đều không dám sử dụng. Và giường của tôi ở gần cửa. Nhiệm vụ tắt đèn tự nhiên rơi vào tôi. Để tránh các vấn đề ngoài lề, chưa đến 11 giờ tôi đã tắt đèn trong ký túc xá. Lúc này tôi cũng nhắm mắt lại, hy vọng có thể đến sớm hơn ngày mai. Nhưng không lâu sau, tôi cảm thấy cái thang sắt dưới giường mình đột nhiên lại có động tĩnh. Bất cứ ai ngủ trên giường tầng trên đều biết, chỉ cần có người leo lên thang sắt sẽ phát ra tiếng động. Chuyện gì vậy?
Tôi nhớ rõ là tôi đã đóng hết cửa ra vào và cửa sổ rồi, sao còn có người vào được? Tôi không dám động đậy, sợ bị phát hiện tôi còn chưa ngủ. Nhưng âm thanh đó lại càng lúc càng gần, tôi có cảm giác nó đã trèo lên giường rồi. Tôi nhắm mắt lại, ngay cả thở cũng không dám dùng sức. Tiểu Khiết. Tiểu Khiết, đến tệ quá. Nó đang gọi tôi. Sao nó lại có thể biết được tên tôi? Nó muốn làm gì? Tôi lúc này, bộ não lóe lên đôi mà tôi nhìn thấy ở tầng 1 tối nay, dây thêu màu đỏ và bàn tay gầy guộc đó. Tôi không khỏi run rẩy. Chẳng lẽ nó muốn tới bắt tôi sao? Không được, hôm nay mới là ngày đầu tiên đi học. Tôi không thể chớt như thế này. Tôi lặng lẽ cầm cái ngọc bội trên cổ tôi. Đó là đồ mà ông nội tôi tặng cho tôi, nói có thể trừ tà bảo vệ bình an. Tôi hít một hơi thật sâu, nhưng khi thứ đó đến gần tôi, ngồi lên, lấy ngọc bội nhắm vào hắn, sau đó hét lên một tiếng, trừ tà. Đồng thời, tôi cũng nghe thấy tiếng hét của thứ đó. Quả nhiên có hiệu quả, ông nội không nói dối tôi. Nhưng khi tôi may mắn, tôi chăm chú nhìn thứ trước mắt kia, không. Nên nói người trước mắt là Lý Doanh Doanh. Doanh Doanh, cậu đang làm gì vậy? Tôi gần như bị cậu dọa chết rồi. Tôi thực sự sợ hãi đến mức đổ mồ hôi. Nhưng Lý Doanh Doanh càng bị dọa tới đường đờ người. Tớ một mình sợ nên không ngủ được. Vậy nên tớ mới đến tìm cậu. Chỉ là không ngờ, hóa ra là một sự hiểu lầm. Cũng may chỉ là một sự hiểu lầm. Bị hai chúng tôi làm ầm ĩ, Vương Gia Di và Trương Thi Vận đều cười lên. Thì ra hai người họ cũng chưa ngủ. Ngay lập tức, bầu không khí sợ hãi trở nên thoải mái hơn. Nhưng giây tiếp theo, tiếng cười của chúng tôi bỗng nhiên dừng lại. Bởi vì chúng tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Mở cửa kiểm tra phòng. Nghe vậy, 4 người chúng tôi lập tức yên tĩnh lại. Khi tôi đang do dự không biết có nên xuống mở cửa không, tôi nghe thấy tiếng la hét nghiêm trọng. Đã 11 giờ rồi, sao các người không tắt đèn? Tại sao vẫn sử dụng thiết bị điện tử? Tôi nhận ra giọng nói này là người trẻ mà hôm nay vừa gặp. Chị cầm quản lý ký túc xá, nhưng giọng điệu lại trở nên rất nghiêm khắc. Quy tắc ký túc xá phải tắt đèn lúc 11 giờ tối. Không thể sử dụng thiết bị điện tử sau khi tắt đèn. Nếu không, người quản lý sẽ đến ngay lập tức để tịch thu. Hóa ra người kiểm tra không phải là chúng tôi, mà là ký túc xá bên cạnh. Biết rồi, chúng tôi sẽ tắt đèn ngay lập tức. Xin lỗi. Tôi nghe một trong những cô gái nói. Đến giờ không tắt đèn là 6 phạm quy định của trường. Âm thanh của người quản lý trở nên lớn hơn. Sao vậy? Chỉ 5 phút thôi mà. Cô la cái gì? Ngoài ra, chúng tôi đã tắt đèn rồi. Là một người quản lý khác của các cô vừa đến mở ra đấy. Liên quan gì đến chúng tôi? Vi phạm quy tắc còn ngụy biện. Tội lại càng thêm tội. Cô la cái gì? Cô đây là thái độ gì vậy? Nếu chúng tôi không tắt đèn thì sao? Cô biết bố tôi là ai không? Ông ấy chỉ cần một câu là có thể khiến cô mất việc. Vi phạm quy định của trường sẽ bị trừng phạt. Sẽ bị trừng phạt. Lời vừa nói xong, tôi nghe thấy một tiếng động từ ký túc xá bên cạnh. Sau đó là những tiếng hét đau lòng. Tiếng kêu thảm thiết này khiến người ta sợ hãi. Tôi muốn ra khỏi giường để xem, nhưng Lý Doanh Doanh kéo chặt tôi lại. Cô ấy run cả người và nói, Tiểu Khiết, đừng đi. Quy tắc ký túc xá đúng thế, tôi gần như quên mất. 4 xung quanh tối đen. Nếu muốn ra ngoài xem tình hình, phải bật đèn để chiếu sáng bằng điện thoại di động. Vậy là tôi đã 6 phạm quy tắc ký túc xá. Lúc này, bạn cùng phòng Vương Gia Di và Trương Thi Vận cũng không dám lên tiếng. Một lát sau, tiếng hét cuối cùng cũng dừng lại. Tôi cũng cảm thấy chị cầm quản lý ký túc xá đã rời khỏi tầng này của chúng tôi rồi. Tôi từ từ đứng dậy ra khỏi giường. Thông qua cánh cửa ký túc xá, cửa sổ kính trong suốt nhìn qua. Nhưng cảnh tiếp theo lại khiến tôi kinh ngạc. Chỉ thấy 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh lúc này đang dán ở hai bên hành lang. Nhìn kỹ lại thì tay chân của họ bị người ta dùng đinh gỗ đóng đinh chặt vào tường hành lang. Máu chảy khắp nơi, miệng còn bị khâu lại bằng kim chỉ. Tôi dụi mắt, không thể tin được những gì đang diễn ra. Lúc này, bên ngoài ký túc xá của chúng tôi đột nhiên có tiếng gõ cửa. Quản lý kiểm tra phòng. Mở cửa ra, tôi nhìn lại phía dưới cửa ra vào và cửa sổ. Giờ này, còn có một người đứng trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Cô ấy có một bím tóc dài, cúi đầu xuống và mặc một chiếc áo khoác vải đen. Trên chân mang một đôi giày thêu hoa màu đỏ. Nhưng ngón tay gầy gò tao phải kia đang đập cửa ký túc xá của chúng tôi. Tôi biết bàn tay này, đó chính là bàn tay khủng bố hôm nay chúng tôi đã nhìn thấy. Quản lý đến kiểm tra phòng. Mở cửa ra, nếu không mở cửa, tất cả các người đều sẽ bị trừng phạt. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Nghe hai chữ trừng phạt, Vương Gia Di và Trương Thi Vận bật ngay dậy trên giường. Họ đều nhìn về phía tôi. Lý Doanh Doanh càng sợ hãi hơn. Cô ấy ôm tôi thật chặt, cả người run lên. Mở cửa ra. Tiếng gõ cửa, tiếng mưa hét ngày càng lớn. Trong lúc do dự, đột nhiên một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi.
Người quản lý sẽ không để lại bím tóc đấy chứ? Người quản lý sẽ không đi giày thêu. Hôm nay ở hành lang nhìn thấy quản lý ký túc xá là khăn choàng tóc. Nhưng bây giờ cái này có bím tóc dài và đi giày thêu, vậy thì chứng minh người bên ngoài đó không phải là quản lý ký túc xá. Nếu hắn ta không phải là quản lý ký túc xá, vậy hắn không có tư cách để kiểm tra phòng. Hãy hét lên bên ngoài cửa rằng ngươi không phải là quản lý ký túc xá. Ngươi không thể kiểm tra phòng. Ngươi từ đâu đến thì cút ngay về chỗ đó cho ta. Ba người trong ký túc xá bị lời nói của tôi giật mình. Thực ra tôi không biết mình lấy dũng khí từ đâu ra, dám nói những lời như vậy. Nhưng lời này vừa nói ra, tiếng gõ cửa dừng lại. Tôi lặng lẽ ngẩng đầu lên hít một hơi thật sâu. Nhưng ngay lúc này, đối phương cũng vừa vặn ngẩng đầu lên. Tôi nhìn qua tấm kính đó, cuối cùng cũng nhìn thấy mặt thật của cái tên quản lý ký túc xá. Trên mặt hắn không có bất kỳ năm giác quan, giống như một tờ giấy trắng. Hắn nhìn lên tôi, giống như giây tiếp theo sẽ đến. Tôi sợ hãi liền ôm Lý Doanh Doanh bên cạnh. Bầu không khí này cũng không dám thở một chút, cho đến khi tiếng bước chân từ từ biến mất. 4 người trong ký túc xá chúng tôi không khỏi đồng thời thở phào một hơi. Nếu người vừa rồi không phải là quản lý ký túc xá, vậy tại sao hắn ta lại giả làm quản lý ký túc xá để kiểm tra phòng? Lúc này Trương Thi Vận hỏi. Hắn chỉ muốn nhân cơ hội để chúng ta phạm luật. Hắn không phải quản lý ký túc xá. Nếu mà chúng ta đã mở cửa cho hắn ta, vậy thì chúng ta sẽ phạm luật. Người phạm luật sẽ bị trừng phạt. Nơi này là nơi quái quỷ gì vậy? Nếu tôi có thể thoát ra được, chắc tôi đã bảo bố tôi san bằng chỗ này. Giờ thì sao? Bạn học ở ký túc xá bên cạnh vẫn bị trói ở bên ngoài. Chúng ta có nên đi cứu họ không? Cứu? Ai sẽ cứu cậu? Đừng quên, chúng ta còn không được gọi điện thoại. Mấy người bọn họ là 6 phạm quy tắc mà chấp nhận trừng phạt. Cậu ra ngoài cứu họ, đến lúc đó cậu sẽ bị trừng phạt. Mặc dù lời nói này rất lạnh lùng, nhưng đó là sự thật. Trong ký túc xá không còn có tiếng người nữa, mọi người yên lặng nằm xuống, mong chờ năng lượng mặt trời ngày mai sẽ mọc sớm hơn. Nhưng không lâu sau, bên ngoài hành lang lại vang lên những tiếng động lạ. Âm thanh gì vậy? Vương Gia Di nói trước. Tôi lắng nghe cẩn thận, đầu tiên là tiếng tích tắc. Sau đó lại có một số tiếng động giống như tiếng cồng chiêng. Âm thanh dường như phát ra từ phía bên kia hành lang, bắt đầu chuyển đến đây. Đó là âm thanh. Trương Thi Vận nói. Buổi tối. Làm sao có thể có âm thanh? Tôi lại nhìn ra cửa sổ. Lý Doanh Doanh cũng tiến lên. Tôi thề, tôi lớn từng này rồi nhưng chưa thấy qua cảnh như này bao giờ. Hành lang dài đầy khói. Ở phía bên kia của góc nhìn đang có một cặp đội chào mừng mặc hồng y. Họ mang theo kiệu hoa, thổi đến, gõ cổng chiêng. Hiện tại họ, chính xác là hướng đi đó là đang tiến về phía ký túc xá của chúng tôi. Tôi sửng sốt. Lý Doanh Doanh cũng là sợ hãi che hai mắt, không ngừng là run rẩy. Tiểu Khiết, rốt cuộc hai người đã nhìn thấy gì vậy? Trương Thi Vận hỏi. Lúc này Vương Gia Di đã không đợi được nữa rồi. Cô ấy treo từ trên giường xuống, đứng sau cánh cửa ký túc xá. Trương Thi Vận cũng vội vàng theo sau. Giây tiếp theo, họ phản ứng giống như tôi. Cái quái gì đây? Ngay cả Vương Gia Di tính tình nóng này, lúc này mặt cũng trắng bệch ra rồi. Trương Thi Vận run nói, đây là đám cưới ma. Đám cưới ma? Hồi nhỏ tôi từng nghe bà ngoại nói qua, nếu một cặp đôi không may qua đời vào ngày cưới, vậy thì oán niệm của họ sẽ rất nặng. Vì vậy, mỗi ngày sẽ lặp lại lời đám cưới của ngày hôm đó, là kiểu kết hôn dành cho những người đã chết, vĩnh viễn trong vòng luân hồi. Làm thế nào nó có thể kết thúc? Tôi cũng không biết. Lúc đó bà nội không nói các cậu mau xem đi. Họ. Tôi nhìn chăm chú, sợ hãi ngay tại chỗ. Chỉ thấy đoàn rước dâu đó lại dừng trước 4 cô gái bị trói ở hành lang. Toàn bộ bắt hết đi và đi qua phía chỗ chúng tôi. Phải làm sao? Ngồi xuống, đừng lên tiếng. 4 người trong ký túc xá của chúng tôi vội vàng trốn đi. Ngay lúc này, chúng tôi thậm chí không dám thở. Toàn bộ ký túc xá đều im lặng. Tôi tận mắt nhìn thấy đội ngũ hôn nhân này đem theo cùng với 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh, đi qua về dưới hành lang. Sau đó, họ bay về hướng phòng ăn. Chỉ là đêm đầu tiên đi học, chúng tôi đã gặp rất nhiều điều kỳ lạ. Tôi không thể tưởng tượng được tiếp theo sẽ gặp phải cái gì nữa. Sáng sớm hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng radio trên tường phòng ngủ. Các bạn học sinh, bên dưới phát các quy tắc và quy định của tòa nhà giảng dạy. Các bạn hãy tuân thủ các quy định sau nhé. Nếu có 6 phạm, không thể cứu vãn. Tôi vừa nghe xong lập tức bật dậy khỏi giường và mở điện thoại kịp thời để ghi âm lại. Buổi sáng 8 giờ bắt buộc phải đến lớp học, không thể đến trễ, thang máy không có tầng 1. Trong giờ học, nếu thấy bạn học lạ thì đừng hoảng sợ. Không chụp ảnh bằng điện thoại di động trong giờ học. Giáo viên hỏi học sinh phải đứng lên trả lời. 45 phút cho một bài học. Sau giờ học, mọi người phải rời khỏi lớp học trong vòng 5 phút.
Nếu lớp học thêm có thêm một quy tắc, người tăng quy tắc phải sống. Nghe đến đây, đài phát thanh đột nhiên bị nhiễu. Nội dung phía sau căn bản không nghe rõ, nhưng tôi đang nghĩ. Đột nhiên tôi nhìn vào điện thoại. Chết tiệt, bây giờ là 7:20 rồi. Tôi nhanh chóng đánh thức 3 người còn lại. Khi tôi nghe nói 8 giờ tôi phải đến lớp, họ ngạc nhiên rời đi ngay lập tức. Theo lịch học của từng chuyên ngành, hôm nay chúng tôi sẽ đến tòa nhà giảng dạy số 3, phòng số 802. Ngay khi ra ngoài, tôi dừng bước. Tôi ra hiệu cho bạn cùng phòng nhìn về phía trước, thì thấy 4 cô gái ở ký túc xá bên cạnh cầm sách giáo khoa đi ra. Bọn họ tối qua không phải đã, Lý Doanh Doanh muốn nói. Nhưng tôi đã ngắt lời. Tôi ra hiệu cho cô ấy đừng lên tiếng khi đi ngang qua 4 người họ. Tôi không thể không liếc nhìn. Chính cái nhìn này khiến tôi rùng mình. Tôi thấy mắt họ trắng bệch, không có mắt đen, như xác chót biết đi. Mặc dù lạ, nhưng chúng tôi cũng không có thời gian để quan tâm. Để không đến muộn, chúng tôi không ngừng chạy về hướng tòa nhà giảng dạy. 7:50 chúng tôi thuận lợi đến tòa nhà giảng dạy số 3. Mục tiêu của chúng tôi là phòng 802 trên tầng 8. May mà có nhiều thang máy. Nhanh lên nào. Mà lúc này những học sinh cũng cùng chúng tôi đến, cũng chạy về phía thang máy phía trước. Đừng vào. Tôi kịp thời kéo 3 người trong ký túc xá lại. Tại sao thang máy không có tầng 1? Mọi người quên rồi sao? Vương Gia Di nói, cậu mù à? Cậu không thấy ở đó viết 2F sao? Vậy thì càng không đúng. Chúng ta ở đây rõ ràng là đất bằng phẳng. Làm thế nào để lại là 2F? Bên dưới còn có 2 tầng nữa phải không? Lời nói của tôi khiến họ cảnh giác. Vậy là Trương Thi Vận nhìn xuống khoảng trống phía trước. Không xem không biết, nhìn thấy thì lại bị dọa sợ. Tầng dưới kia lại viết là đến 1F. Nghĩa là trước mắt thang máy này phải là 1F mới đúng. Đây rõ ràng là một cái bẫy. Lúc này cửa thang máy sắp đóng lại. Chúng tôi cũng không kịp gọi những người khác ra. Để không đến muộn, chúng tôi quyết định đi lên một cách an toàn nhất. Những người không kịp thang máy cũng chỉ đành phải chạy cầu thang bộ theo chúng tôi. Thời điểm quan trọng, tiềm năng sẽ được phát huy tối đa. Bình thường tôi không tập thể dục nhiều, chỉ trong vài phút tôi đã lên đến tầng 8. Nhưng đây là câu hỏi tiếp theo, bởi vì tầng đầu tiên được đánh dấu là 2F. Vì vậy, tầng 8 ngày nay được đánh dấu là 9F. Phòng 902 đang ở trước mắt. Tiểu Khiết, ở đây vẫn viết 9F. Chúng ta thật sự phải vào sao? Lý Doanh Doanh nhìn tôi, 2 người kia cũng nhìn tôi nhìn điện thoại. Bây giờ là 7:59 rồi. Tôi quyết định đánh cược một ván. Xin hãy tin tôi tin cậu. Người nói là Vương Gia Di. Ông ấy là người đầu tiên trách móc tôi, nhưng bây giờ cô ấy cũng là người đầu tiên tin tưởng tôi. Cô ấy tỏ thái độ, Lý Doanh Doanh và Trương Thi Vận cũng theo sau. Cuối cùng chúng tôi đã vào phòng 902 này. Nói về lớp học này, giống như lớp học cấp 3 trong của lớp có chút khác biệt. Ở bên cạnh bục giảng, đặt một hàng bình gạch lớn màu đen. Còn có một cây cung tên không biết niên đại nào. Không biết công dụng là gì. Dù sao cũng cho người ta một loại cảm giác không lạnh mà dùng mình. May mắn thay, máy chiếu lớp học là chiếc cuối cùng. Tôi nhìn thấy rõ ràng mấy chữ to trên màn hình. Chào mừng đến với phòng dạy 802. Lúc này 4 người chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm. Vương Gia Di càng giơ ngón tay cái lên lai tôi một cái. Sau đó một người đàn ông trung niên bước vào lớp học. Anh ấy ăn mặc rất lạ. Đội mũ da dưa, áo khoác dài, phía sau còn có một bím tóc nữa, giống như những gì chúng ta thường thấy những em cổ đại trên TV. Cũng không khác người cổ đại là bao. Hắn nói hắn là thầy của chúng tôi. Tiểu Khiết, cậu nhìn đám kia xem. Lý Doanh Doanh kéo áo tôi, bảo tôi nhìn sang bên phải. Tôi nhìn sang thấy bên kia ngồi là một hàng thanh niên. Họ không chỉ để tóc và cách ăn mặc cũng giống vị tiên sinh kia. Kiểu tóc có chút khác biệt. Mắt họ toàn màu trắng, hoàn toàn không có lồng đen, giống như mấy bạn ký túc cùng phòng đối diện mà sáng nay chúng tôi gặp ở trên hành lang vậy. Lúc này Trương Thi Vận lấy điện thoại ra, dường như muốn chụp lén những thứ này, nhưng bị tôi kéo lại. Trong giờ học, nếu thấy bạn học lạ thì đừng hoảng sợ. Đừng chụp ảnh bằng điện thoại di động, cậu quên rồi à? Tôi nói nhỏ. Trương Thi Vận nghe vậy, vội vàng cất điện thoại đi. Xin lỗi, suýt nữa thì tớ quên mất. Nhưng lúc này trong lớp học lại có người không tin tà. Có 3 chàng trai không chỉ lấy điện thoại ra, chụp ảnh những người đàn ông bím tóc đó, còn trêu chọc nói cười nói ha hơ. Đây là tạo hình kỳ lạ gì vậy? Sau đó gây ra một trận cười lớn trong lớp học. Mẹ kiếp, tại sao họ lại như vậy? Chẳng lẽ bọn họ không sợ? Tôi vừa nói dứt câu. Trên bục giảng, người đàn ông đó nói lớn, trong giờ học, đừng chụp ảnh bằng điện thoại. Mấy người các bạn đã xấu phạm quy định. Một trong những chàng trai còn tỏ ra khinh thường. Chúng tôi chỉ chụp ảnh thôi mà. Vi phạm quy định gì chứ? Hơn nữa, luật nào nói trong lớp không được phép chụp ảnh? Ông nói xem. Vị tiên sinh đó trừng mắt nhìn nói, xấu phạm thì sẽ bị trừng phạt. Chấp nhận trừng phạt, ăn cám rồi.
Chỉ thấy ba người bím tóc kia bỗng nhiên đứng lên, quay người lại, nhìn chằm chằm vào ba chàng trai chụp ảnh vừa rồi. Sau đó tay chân của mấy người bọn họ dường như ngay lập tức trở nên cứng nhắc, như bị một loại sức mạnh bí ẩn được kiểm soát một nửa. Và cảnh tượng xảy ra ngay sau đó, nó khiến tất cả chúng tôi sợ chết khiếp. Ba người có bím tóc kia đưa tay thẳng vào mắt mình. Và ba chàng trai chụp ảnh này cũng làm theo mà không thể kiểm soát được. Những tiếng hét thất thanh vang vọng khắp phòng. Cả ba người đều tự móc mắt mình ra. Màu bắn tứ tung, mọi người trong phòng đều hét lên.